ôi nó không kẹp luôn. Mưa xuống không kịp luôn cả nhà ơi, trời mưa lớn rồi. Mưa thì mưa mà máy bay vẫn bay. Chắc hạ cánh bình an. Mưa không có gió hay sao cả nhà. Định đi Sài Gòn mà anh Mưa nói trời sắp mưa rồi, thôi đừng đi, thiệt đúng đi, trời mưa. Trời mưa rồi cả nhà ơi. Chúc buổi chiều vui vẻ, buổi tối vui vẻ, hạnh phúc cả nhà. Mình hứng nước để mình tưới cây. Tưới cây nước mưa nó tốt hơn là tưới bằng nước giếng cả nhà ơi. Cây cối mưa nó nảy mầm, nảy mầm non nhìn đá này. Rồi. Mưa chảy giọt luôn rồi cả nhà ơi, không xuống được rồi. Dướng lại trên này cái máy nụ hồng Juliet của mình, mà nó nở ra đẹp quá. Mưa có làm nhòa chút xíu nhưng mà cả nhà thông cảm nha. Mưa quay nó được đẹp. Mưa nhạt mưa nhòa. Mưa nhạt nhòa. Trời mưa, đứng đây quay phim trời mưa cho cả nhà xem. Sợ live stream nó không rõ cả nhà, thôi mình quay phim mình đăng. Cảm ơn cả nhà đã ghé kênh của mình nha. Mình quay tí xíu rồi mình chạy xuống cả nhà ơi, trời sấm sét sợ lắm. Chúc tất cả mọi người được bình an. Lớn quá ha. Cái đặc mùa này nó to. Ngày mai ngày rằm mà cái nhà ơi, mưa lớn quá lớn luôn.